Xin chào các bạn. Bắc Kinh từ lâu đã được nhiều du khách biết đến là thủ đô của Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa, là thành phố lớn thứ hai của đất nước này và cũng là một trong những địa điểm du lịch hấp dẫn nhất châu Á với những danh lam, thắng cảnh nổi tiếng thế giới. Đến với Bắc Kinh, bạn có thể cảm nhận vẻ đẹp cổ kính nhưng không kém phần hiện đại của thành phố nghìn năm lịch sử này. Vậy còn gì ngoài những điều trên về Bắc Kinh mà các bạn chưa biết đến? Hãy cùng 5 phút thôi tìm hiểu nhé. Theo đó, Bắc Kinh nằm ở phía bắc của Trung Quốc, được bao bọc bởi tỉnh Hà Bắc và thành phố Thiên Tân, là một trong 4 thành phố trực thuộc trung ương của Trung Quốc. Bắc Kinh có tổng diện tích là 16.410 km2 và hiện thành phố này được phân chia thành 16 đơn vị hành chính cấp huyện. Ngoài là trung tâm văn hóa, chính trị, giáo dục của Trung Quốc, Bắc Kinh còn là thành phố mang đậm dấu ấn lịch sử khi được biết đến là một trong tứ đại cố đô của Trung Quốc, cùng với Nam Kinh, Lạc Dương, Trường An. Theo tài liệu cổ, Bắc Kinh được hình thành cách đây hơn 3.000 năm vào thời Yên, và Bắc Kinh đã là kinh đô của 6 vương triều phong kiến, trong đó gồm những triều đại hùng mạnh như Nguyên, Minh, Thanh, vân vân. Kể từ năm 1949, Bắc Kinh đã trở thành thủ đô của nước Cộng hòa Nhân dân Trung Hoa. Ngày nay, Bắc Kinh còn được biết đến là một trong những thủ đô đông dân nhất thế giới. Theo số liệu năm 2020, dân số của Bắc Kinh vào khoảng 21,893 triệu người. Có thể nói, Bắc Kinh không chỉ nổi tiếng với bề dày lịch sử cùng các danh lam thắng cảnh, mà nơi đây còn là miền đất hứa được nhiều du học sinh quốc tế lựa chọn để du học, khi thành phố sở hữu nhiều trường đại học hàng đầu của Trung Quốc và luôn nằm trong bảng xếp hạng các trường tốt nhất trên thế giới như Đại học Bắc Kinh, Đại học Thanh Hoa, Đại học Kinh doanh và Công nghệ Bắc Kinh. Địa hình của Bắc Kinh cao ở phía tây bắc và thấp dần về phía đông nam và có thể chia thành hai dạng địa hình chính. Đầu tiên là địa hình đồi núi, chiếm khoảng 61% diện tích của Bắc Kinh. Theo đó, vùng núi tập trung ở phía tây bắc và phía bắc của thành phố có độ cao trung bình từ 1.000 đến 1.500 m so với mực nước biển. Các ngọn núi này đóng vai trò như một rào cản tự nhiên, giúp che chắn Bắc Kinh khỏi bị sa mạc Gobi xâm lấn. Cụ thể ở phía tây, dãy núi Tây Sơn có thể được nhìn thấy từ trung tâm thành phố vào những ngày trời quang, là phần mở rộng của dãy núi Tai Hang của tỉnh Hà Bắc. Tây Sơn bao trùm gần như toàn bộ quận Phòng Sơn và quận Môn Đầu Câu ở phía tây thành phố. Khu vực này được bao phủ bởi rừng, trong đó phần lớn là rừng rụng lá và rừng cây lá kim. Nằm cách thành phố 122 km, núi Đông Lăng thuộc dãy núi Tây Sơn với độ cao 2.303 m, chính là điểm cao nhất tại thủ đô Bắc Kinh. Trong khi đó, các ngọn núi ở phía bắc Bắc Kinh trải dài theo hướng đông tây đều thuộc dãy núi Yên Sơn. Dãy núi Yên Sơn chia tách đồng bằng Hoa Bắc khỏi thảo nguyên và có ý nghĩa quân sự quan trọng trong lịch sử. Theo đó, toàn bộ các đoạn trường thành thuộc Bắc Kinh đều được xây dựng trên dãy Yên Sơn với độ cao cao nhất là 2.241 m so với mực nước biển tại Hải Đà Sơn, nằm trên biên giới giữa huyện Diêm Khánh và tỉnh Hà Bắc. Và người Trung Quốc có câu như thế này: bất đáo trường thành phi hảo hán, để nhấn mạnh rằng khi đến Trung Quốc thì Vạn Lý Trường Thành là địa điểm mà bạn không thể không ghé thăm. Đây là công trình phòng thủ quân sự chiến lược nổi tiếng bậc nhất của thế giới. Đến thăm Vạn Lý Trường Thành, du khách sẽ có cơ hội tìm hiểu về lịch sử của công trình được coi là biểu tượng của Trung Quốc này. Vạn Lý Trường Thành có chiều dài thực là 21.196 km, trải dài trên 15 tỉnh, thành và khu tự trị, trong đó có Bắc Kinh. Tường thành cao khoảng 7 đến 8 m và rộng trung bình khoảng 5 đến 6 m. Vạn Lý Trường Thành trước kia là chỉ những đoạn thành bao lấy các nước nhỏ với mục đích phân chia ranh giới, bảo vệ chủ quyền lãnh thổ cũng như ngăn chặn xâm lược từ các nước tư thủ. Chỉ sau khi thống nhất đất nước, Tần Thủy Hoàng mới cho nối các đoạn này lại, tạo nên một Vạn Lý Trường Thành dài ngàn dặm lúc bấy giờ. Tuy nhiên, công trình xây dựng thành chưa dừng lại ở đó. Sau khi nhà Tần diệt vong, các triều đại kế tiếp của Trung Quốc đã tiếp tục thay nhau thực hiện công việc này. Thời gian xây Vạn Lý Trường Thành ước tính kéo dài hơn 2.300 năm, đi qua các triều đại của Trung Quốc. Cho tới tận nhà Minh, công cuộc xây dựng này mới thực sự được hoàn thành. Quá trình xây dựng thành là một công việc vô cùng vất vả và nguy hiểm. Địa hình nơi đây rất hiểm trở, những người phải bỏ mạng khi đang xây dựng thành nhiều vô số kể. Có thể nói rằng, Vạn Lý Trường Thành không chỉ là bức tường thành dài nhất thế giới, mà còn là nghĩa địa dài nhất nhân loại. Bên cạnh đó, nhiều người cũng vô cùng trầm trồ về nguyên liệu xây thành. Theo các nghiên cứu khảo cổ của các nhà khoa học, người ta đã phát hiện ra một loại vật liệu vô cùng đặc biệt trong lớp vữa trên những viên gạch xây thành, đó chính là gạo nếp. Theo đó, những công nhân xây dựng thành thời xưa đã trộn gạo nếp với vôi để tạo thành một hợp chất có khả năng kết dính các viên gạch với nhau và tạo ra một loại vữa vô cùng đặc biệt. Hiện những nơi nổi tiếng và được bảo tồn khá nguyên vẹn ở Vạn Lý Trường Thành có thể kể đến là Bát Đạt Lĩnh, Cư Dung Quan, Mộ Điều Dụ. Trong đó, Bát Đạt Lĩnh nằm cách thủ đô Bắc Kinh khoảng 60 km về phía tây bắc.
có chiều dài khoảng 3.741 m và chiều cao trung bình khoảng 7 m. Đoạn truyền thánh có độ cao tối đa khoảng 800 m so với mực nước biển. Được xây dựng vào thời nhà Minh, là nơi được nhiều du khách đi du lịch Bắc Kinh ghé thăm nhiều nhất. Còn địa hình đồng bằng chiếm phần lớn diện tích còn lại của Bắc Kinh, chủ yếu nằm ở phía đông nam của thành phố. Theo đó, đây là một đồng bằng phù sa nhỏ nằm thoai thoải về phía Bột Hải. Khu vực này có địa hình bằng phẳng với độ cao trung bình dao động từ 20 đến 60 m so với mực nước biển. Đây cũng là khu vực phát triển và đông dân cư nhất trong thành phố. Tuy nhiên, phần lớn đất đai ở khu vực này đã được canh tác hoặc chiếm đóng bởi nhiều khu định cư khác nhau, nên có thể nói độ che phủ rừng ở đây rất thấp, thua xa so với vùng núi Tây Bắc. Bắc Kinh có hơn 80 con sông lớn nhỏ. Được biết, hầu hết chúng đều bắt nguồn từ vùng núi phía Tây Bắc, đi qua những dãy núi, uốn khúc quanh vùng đồng bằng ở phía đông nam và cuối cùng hợp nhất vào biển Bột Hải. Ngoài các dòng chảy tự nhiên, Bắc Kinh cũng có rất nhiều kênh đào. Trong đó, nổi bật là kênh đào Đại Vận Hà, Kinh Hàng Đại Vận Hà. Có lịch sử hình thành từ thế kỷ thứ 5 trước công nguyên. Kênh đào Đại Vận Hà là kênh đào cổ đại có quy mô vĩ đại nhất trên thế giới, dài khoảng 1.800 km. Nó bắt nguồn ở Bắc Kinh và kết thúc ở Hàng Châu, và từng là một tuyến huyết mạch giao thông quan trọng của Trung Quốc cổ đại. Được biết, một đoạn kênh dài hơn 1.000 km đã được công nhận là di sản thế giới vào năm 2014. Về khí hậu, Bắc Kinh có khí hậu lục địa ẩm, chịu ảnh hưởng của gió mùa. Có đặc trưng là mùa hè nóng, ẩm do ảnh hưởng của gió mùa Đông Á, và mùa đông thường rất lạnh, gió lộng và khô do ảnh hưởng của áp cao Siberia. Vào mùa xuân, Bắc Kinh có thể phải hứng chịu các trận bão cát thổi đến từ sa mạc Gobi, kèm theo đó là nhiệt độ ấm lên nhanh chóng. Được biết, nhiệt độ trung bình của Bắc Kinh vào tháng 1 là âm 3,7 độ C và vào tháng 7 là 26,2 độ C. Lượng mưa trung bình hàng năm vào khoảng 570 mm, với gần 3/4 lượng mưa xuất hiện từ tháng 6 đến tháng 8. Từng là một trong những thành phố ô nhiễm nhất thế giới, luôn chìm trong khói bụi dày đặc và bầu không khí mờ đục. Giờ đây, người dân Bắc Kinh đã được tận hưởng bầu không khí trong lành với bầu trời xanh ngắt, một dấu hiệu cho thấy thủ đô Bắc Kinh đang bước vào kỷ nguyên không khí sạch mới. Vào năm 2020, Bắc Kinh chỉ ghi nhận 10 ngày ô nhiễm không khí nặng nề, giảm gần 80% kể từ năm 2015. Sự thay đổi về chất lượng không khí của Bắc Kinh cho thấy chiến dịch chống ô nhiễm của nước này đã đạt được những thành tựu đáng kể từ khi được triển khai vào năm 2013. Được biết, vào năm 2013, Bắc Kinh đã phải hứng chịu nạn ô nhiễm không khí vô cùng nặng nề khi chỉ số nồng độ bụi mịn trong không khí cao gấp 90 lần mức khuyến nghị hàng ngày của Tổ chức Y tế Thế giới. Bắc Kinh, thủ đô tỷ phú của thế giới. Năm 2021, tổng sản phẩm GDP của Bắc Kinh vào khoảng 4,03 nghìn tỷ nhân dân tệ, tương đương với 634,38 tỷ USD, và GDP bình quân đầu người là 28.975 USD. Vì vậy, có thể nói, Bắc Kinh nằm trong số những thành phố phát triển bậc nhất Trung Quốc và thế giới khi GDP bình quân đầu người của thành phố này còn cao hơn nhiều quốc gia, trong đó có Việt Nam. Được biết, doanh thu từ các ngành công nghiệp, dịch vụ chiếm 73,2% GDP toàn thành phố, và chiếm phần còn lại là các lĩnh vực tài chính, bất động sản. Trong đó, cơ cấu ngành của Trung tâm Công nghiệp Bắc Kinh Trung Quốc gồm có cơ khí, sản xuất ô tô, dệt may, hóa chất, công nghệ cao. Ngoài ra, Bắc Kinh cũng được mô tả là thủ đô tỷ phú của thế giới. Theo đó, Bắc Kinh đã vượt qua thành phố New York của Mỹ để trở thành nơi có nhiều tỷ phú nhất trên thế giới. Theo bảng xếp hạng tỷ phú thế giới hàng năm của Forbes, với 33 tỷ phú mới gia nhập trong năm 2021, Bắc Kinh đã có tổng cộng 100 tỷ phú USD, cao hơn một người so với 99 tỷ phú của New York. Trong khi đó, New York với biệt danh Big Apple đã có thêm 7 tỷ phú mới trong năm 2021. Thủ đô Bắc Kinh được biết đến là một trong những thành phố trọng điểm trong chiến lược phát triển công nghệ Make in China 2025. Tại đây, 3 trung tâm công nghệ cao của thành phố đã đóng góp không nhỏ cho sự phát triển của không chỉ riêng Bắc Kinh mà còn của cả Trung Quốc, từ đó góp phần hiện thực hóa chiến lược Make in China 2025 của cường quốc Đông Bắc Á này. Là một trong những phân khu phát triển công nghệ cao, Trung tâm công nghệ Trung Quan Thôn tọa lạc tại quận Hải Điện. Đây là cái nôi của những ông lớn công nghệ Trung Quốc như Baidu, Meituan và ByteDance. Trong 3 thập kỷ qua, trung tâm công nghệ này đã chứng kiến sự phát triển của nhiều thế hệ khởi nghiệp công nghệ và Internet của Trung Quốc, từ nhà sản xuất máy tính Lenovo cho đến cổng thông tin Sina. Theo thống kê của chính quyền Bắc Kinh, có tới 80 công ty khởi nghiệp công nghệ được thành lập tại Trung Quan Thôn mỗi ngày. Theo số liệu thống kê của thành phố Bắc Kinh cho thấy, doanh thu của các công ty công nghệ tại khu công nghiệp Trung Quan Thôn đã đạt 5,2 nghìn tỷ nhân dân tệ, tương đương khoảng 807 tỷ USD trong giai đoạn từ tháng 1 đến tháng 8 năm 2021.
Theo đó, các công ty trong lĩnh vực điện tử và công nghệ thông tin, kỹ thuật sinh học và công nghệ y sinh tại Trung Quan Thôn tiếp tục duy trì tốc độ tăng trưởng cao. Trong những năm gần đây, Trung Quan Thôn trở nên đông đúc và đắt đỏ, khiến cho các công ty tập đoàn có quy mô lớn dần chuyển văn phòng đến các khu vực nằm ở xa trung tâm thành phố hơn. Từ đó hình thành nên các khu công nghệ tối tân khác của Bắc Kinh. Nằm ở phía tây bắc của thành phố Bắc Kinh, khu Tân Nhị Kỳ là một ví dụ điển hình. Nơi đây được biết đến là cái nôi của tập đoàn công nghệ lớn như công ty công nghệ Internet NetEase và ứng dụng đặt xe Didi. Trong khi Vọng Kinh, một địa điểm khác nằm ở khu đông bắc của thủ đô, cũng là nơi đặt trụ sở của những người khổng lồ công nghệ khác như tập đoàn thương mại điện tử hàng đầu Trung Quốc Alibaba, ứng dụng giao hàng Meituan Dianping. Đi cùng với sự phát triển kinh tế, Bắc Kinh được biết đến là thành phố có hệ thống giao thông vô cùng hiện đại và phát triển. Theo đó, tàu điện ngầm Bắc Kinh là một trong những hệ thống đường sắt nhộn nhịp nhất thế giới, vận chuyển khoảng 10,5 triệu lượt khách mỗi ngày. Thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc đang vận hành mạng lưới tàu điện ngầm có tổng chiều dài là 727 km. Bắc Kinh dự kiến nâng tổng chiều dài hệ thống lên hơn 998 km, phục vụ 18,5 triệu lượt khách mỗi ngày tới cuối năm 2021. Nằm cách trung tâm thành phố 20 km về phía đông bắc, sân bay quốc tế thủ đô Bắc Kinh là sân bay chính của Bắc Kinh và được biết đến là sân bay bận rộn thứ hai trên thế giới, sau sân bay Hartsfield, Jackson, Atlanta. Sau khi được nâng cấp để phục vụ cho Thế vận hội mùa hè 2008, sân bay hiện có 3 nhà ga, trong đó nhà ga thứ 3 là một trong số những nhà ga sân bay lớn nhất trên thế giới. Hầu hết các chuyến bay nội địa và gần như tất cả những chuyến bay quốc tế đều đến và khởi hành từ sân bay này. Và để giải quyết tình trạng đông đúc tại sân bay quốc tế thủ đô Bắc Kinh, vào ngày 25 tháng 9 năm 2019, Trung Quốc đã chính thức khai trương sân bay quốc tế Đại Hưng ở phía nam thủ đô Bắc Kinh. Sân bay có diện tích là 47 km2, gấp đôi diện tích của sân bay thủ đô Bắc Kinh. Với hình dáng 5 cánh, sân bay Đại Hưng hướng tới giảm thời gian đi bộ cho hành khách. Sân bay mới này cũng ứng dụng nhiều công nghệ tiên tiến như robot cập nhật chuyến bay, thiết bị nhận diện gương mặt để phục vụ khách hàng. Sân bay quốc tế Đại Hưng có vốn đầu tư là 80 tỷ nhân dân tệ, tương đương 11,2 tỷ USD. Theo kế hoạch, giai đoạn vận hành ban đầu sẽ là phục vụ khoảng 72 triệu hành khách và 2 triệu tân hàng mỗi năm. Có thể nói, trước năm 2019, Đại Hưng chỉ là một vùng đất hẻo lánh, phát triển chủ yếu là nông nghiệp ở phía nam của thủ đô Bắc Kinh. Do không có gì đặc sắc nên không thu hút được khách du lịch. Với sự xuất hiện của sân bay quốc tế Đại Hưng, hứa hẹn khu vực này sẽ là một trong những khu vực phát triển kinh tế trong tương lai. Hiện du lịch ngày càng trở nên quan trọng đối với nền kinh tế Bắc Kinh. Theo đó, Bắc Kinh tự hào có lịch sử lâu đời, trong đó hơn 900 năm đã là thủ đô của Trung Quốc, chứng kiến biết bao nhiêu sự thịnh suy của các triều đại phong kiến. Do đó, Bắc Kinh được xem là nơi hội tụ của mọi tinh hoa, sáng tạo trí tuệ người Trung Quốc. Với lịch sử lâu đời và phong phú, Bắc Kinh có nhiều di tích lịch sử, văn hóa, danh lam thắng cảnh nổi tiếng với 42 di tích cấp quốc gia, 6 di sản văn hóa thế giới được UNESCO công nhận là Vạn Lý Trường Thành, Tử Cấm Thành, Cung điện mùa hè, Thiên Đàn, di tích người vượn Bắc Kinh ở Phòng Sơn và Thập Tam Lăng. Và nếu có dịp đến với thủ đô Bắc Kinh, thì địa điểm đầu tiên mà 5 phút thôi muốn giới thiệu đến các bạn chính là Tử Cấm Thành, hay còn gọi là Cố Cung, nằm ngay trung tâm thành phố Bắc Kinh. Tử Cấm Thành dịch ra có nghĩa là nơi cấm ai được vào. Lý do là vì đây từng là nơi ở của 24 vị hoàng đế thời nhà Minh và thời nhà Thanh. Tử Cấm Thành được xây dựng từ năm 1406 đến năm 1420, gồm 980 tòa nhà trên diện tích 720.000 m2. Với những vật liệu cao cấp như gạch Tô Châu, ngói banh ngọc An Huy, đá quý Phòng Sơn, gỗ quý Phương Nam, đa số mái của các cung điện đều lập ngói lưu ly màu vàng, màu tượng trưng cho triều đình Trung Quốc. Bên cạnh đó, nơi đây còn lưu giữ rất nhiều hiện vật được coi là di sản quốc gia. Có thể nói, Tử Cấm Thành là một trong những địa điểm mang đậm dấu ấn của kiến trúc Trung Hoa. Vào năm 1961, nơi đây được công nhận là di sản văn hóa cấp quốc gia của Trung Quốc, và tới năm 1987 thì được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới. Có một điều thú vị là người thiết kế ra Tử Cấm Thành là Nguyễn An và ông là một người Việt. Theo thống kê thì nơi đây đón khoảng 18.000 lượt khách mỗi ngày vào mùa cao điểm. Nếu Tử Cấm Thành là nơi cung vua phủ chúa, nơi thâm cung bí sử, thì Di Hòa Viên là nơi thưởng lãm cảnh đẹp thiên nhiên trong khung cảnh yên bình, thanh nhã. Di Hòa Viên còn có tên gọi khác là Cung điện mùa hè, nơi nghỉ ngơi thưởng cảnh của Từ Hy Thái Hậu. Nằm bên cạnh núi Vạn Thọ hùng vĩ và hồ Côn Minh nên thơ, cách bài trí cây cảnh, kiến trúc nơi đây xứng đáng là cái nôi của nghệ thuật hoa viên Trung Quốc, có ý nghĩa văn hóa rất lớn đối với người dân Trung Hoa và thế giới. Và một trong những địa điểm mà không du khách nào có thể bỏ qua khi đến Bắc Kinh, đó chính là quảng trường Thiên An Môn. Là một trong những quảng trường nổi tiếng nhất thế giới, Thiên An Môn được coi là trái tim của Bắc Kinh. Nằm ở vị trí trung tâm thành phố với diện tích gần 44 ha,
Hai đầu Bắc và Nam của quảng trường được đánh dấu bởi hai đầu cổng thành Thiên An Môn và Tiền Môn. Dọc theo phía Tây của quảng trường là Đại hội đường Nhân dân, còn dọc theo phía Đông là Viện Bảo tàng Quốc gia về lịch sử Trung Hoa. Toàn khu quảng trường được bao bọc bởi những danh lam thắng cảnh nổi tiếng nhất của thủ đô Bắc Kinh. Đặc biệt, Thiên An Môn cũng là nơi diễn ra một sự kiện gây chấn động thế giới vào năm 1989. Nhiều nguồn tin cho rằng chính quyền Trung Quốc đã thẳng tay đàn áp những người biểu tình ở Thiên An Môn. Cho đến nay, đây là một trong những sự kiện gây ra rất nhiều ý kiến trái chiều trên toàn thế giới. Ngoài những địa điểm văn hóa du lịch nổi tiếng, thì nền văn hóa đa dạng của Bắc Kinh cũng là một điều níu giữ chân của nhiều du khách khi đến đây. Đầu tiên chính là ẩm thực Bắc Kinh. Sự đa dạng trong văn hóa cho phép Bắc Kinh phát triển phong cách ẩm thực của riêng mình. Các món ăn địa phương phổ biến ở Bắc Kinh bao gồm lòng luộc, nước ép bã đậu, thịt cừu và bánh bao nhân thịt. Ngoài các món nổi tiếng như mì gia giang, kẹo hồ lô, đậu phụ thối, thì nhân vật chính làm nên tên tuổi ẩm thực Bắc Kinh không thể không nhắc đến món vịt quay Bắc Kinh trứ danh. Kể từ những lần đầu tiên được phục vụ trong các triều đình đến đời nhà Thanh, món vịt quay này nhanh chóng góp mặt ở mâm cơm của giới thượng lưu Trung Quốc. Vịt quay Bắc Kinh đặc biệt ở chỗ da rất mỏng, giòn, có màu vàng sậm. Khi ăn có cảm giác béo ngậy, đi kèm với đó là gia vị được chế biến theo cách đặc biệt, khiến người ăn đều cảm nhận được vị đậm, ngon của thịt vịt. Cũng từ đó đến nay, vịt quay Bắc Kinh chính là nét ẩm thực đặc trưng của người dân Bắc Kinh nói riêng và nền ẩm thực Trung Hoa nói chung. Bên cạnh ẩm thực thì công nghệ và truyền thống làm đồ đồng Tráng Men, Cảnh Thái Lam cũng thu hút khách du lịch không kém. Theo đó, đồ đồng Tráng Men Cảnh Thái Lam là một trong những sản phẩm thủ công mỹ nghệ trứ danh tại đây. Có tên gốc là đồng thai Capti Pháp Lang, men tráng cẩm thạch đồng. Đây là một dòng đồ không phải làm bằng đất, đá như thường thấy, mà bằng đồng, có phủ men màu trên bề mặt. Được biết, muốn làm được một tác phẩm đồ đồng Tráng Men Cảnh Thái Lam, nghệ nhân phải trải qua nhiều quy trình tỉ mỉ và phức tạp. Và đó là những thông tin về thủ đô Bắc Kinh của Trung Quốc. Nếu muốn tỉnh thành nào của Trung Quốc sẽ được khám phá kế tiếp, hãy để lại câu bình luận để 5 phút tôi được biết nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn.